quay trở lại kênh. Các bạn nhìn con máy Fuji nhé, khởi động lên. Đấy, nhấp nháy nhé, toàn bộ cái này màn hình. Cái chống Fuji này nó rất hay bị lỗi. Đây các bạn nhìn này, nguồn vẫn quay nha, quạt vẫn quay, máy này chớp này, quạt này không lên này. Đấy, mình tắt đi rồi nhá. Lại chưa lên nguồn, không lên màn hình nhé. Mình tắt nhé. Làm cái gì chưa hết rồi, phải lúc nổ kính ra đã. Bật lại. Chết men rồi các bạn. Sau này mình không mình hỗ trợ mua cái dòng máy Fuji này. Cảm ơn các bạn. Có gì đấy thì mình sẽ xử lý con này gửi vào anh.